Mỹ và Nga lần đầu tiên có cuộc đụng độ cực kỳ nhạy cảm, cảnh báo căng thẳng leo thang. Reuters đưa tin UAV của Mỹ đã rơi xuống Biển Đen sau khi bị tiêm kích Nga đánh chặn. Trong khi đó, Nga phủ nhận tố Washington gian dựng khiêu khích. Nói về xung đột Ukraine, ông Putin khẳng định Nga quyết chiến sau khi bị lừa dối nhiều lần, cụ thể ra sao? Tại từ địa Bakhmut, lính Ukraine nói cường độ pháo kích gia tăng, không quân Nga quần thảo suốt ngày đêm. Felix nói Ukraine triển khai 10.000 quân cố giữ lấy Bakhmut. Một số tin tức đáng chú ý khác. Nga nói Mỹ tiếp tục chiếm đóng nước Đức. Ngoại trưởng Nga chỉ trích hoạt động của NATO kích động xung đột dài hạn ở châu Á. Thương vong và hỏa hoạn khi người biểu tình đụng độ cảnh sát ở Pakistan. Trung Quốc mở cửa đón du khách nước ngoài lần đầu tiên sau 3 năm chống dịch. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Reuters đưa tin một máy bay không người lái của quân đội Mỹ đã rơi xuống Biển Đen vào hôm 14 tháng 3 sau khi va chạm với tiêm kích của Nga, đánh dấu sự cố đầu tiên giữa hai cường quốc kể từ khi Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Chi tiết sự việc trên cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ngay sau đây. Reuters cho biết hôm 14 tháng 3, Mỹ đã buộc phải cho chiếc máy bay không người lái do thám, gọi tắt là UAV MQ-9 Reaper, đâm xuống Biển Đen sau khi hai máy bay chiến đấu của Nga tiến hành hoạt động mà Mỹ cho là đánh chặn liều lĩnh. Chuẩn tướng không quân Pat Ryder, phát ngôn viên của Lầu Năm Góc cho biết, vào khoảng 7 giờ 03 sáng theo giờ Trung Âu, một trong những chiếc Su-27 của Nga đã va phải cánh quạt của chiếc MQ-9, khiến nó bị hư hại. Lực lượng Mỹ phải cho rời chiếc UAV xuống vùng biển quốc tế. Trước khi va chạm, chiếc Su-27 đã xả nhiên liệu và ngáng đường chiếc MQ-9 một cách liều lĩnh và thiếu chuyên nghiệp. Theo Reuters, đây là lần đầu tiên xảy ra vụ va chạm cực kỳ nhạy cảm giữa Nga và Mỹ sau hơn một năm xung đột ở Ukraine bùng nổ. Nhà Trắng và Lầu Năm Góc đã đồng loạt lên án Nga, đồng thời cảnh báo những hành động như vậy có nguy cơ leo thang căng thẳng. Tướng quân đội Hoa Kỳ Christopher Cavoli đã thông báo cho các đồng minh NATO về vụ việc trên. Lực lượng không quân Hoa Kỳ cho biết máy bay không người lái đang thực hiện một nhiệm vụ tình báo, giám sát và trinh sát. Lầu Năm Góc lưu ý rằng MQ-9 là loại có thể mang theo vũ khí, nhưng từ chối bình luận về việc liệu máy bay không người lái vừa được triển khai có được trang bị vũ khí hay không. Ông Ryder chỉ nói rằng vụ việc trên xảy ra trong không phận quốc tế, đồng thời lưu ý thêm các máy bay quân sự Nga đã tỏ ra vô cùng hung hăng. Phát ngôn viên cho biết thêm, theo đánh giá của chúng tôi, tiêm kích Nga có thể cũng đã bị thiệt hại và hạ cánh sau vụ va chạm. Một lần nữa, diễn biến này chứng tỏ kỹ thuật bay cực kỳ thiếu chuyên nghiệp và không an toàn của phi công Nga. Quân đội Hoa Kỳ cho biết, trước khi xảy ra vụ việc trên, các phi công Nga cũng đã có loạt hành động nguy hiểm khi bay gần các máy bay do Mỹ và đồng minh điều khiển ở nhiều khu vực, bao gồm trên Biển Đen. Tuy nhiên, Nhà Trắng xác định đây là lần đầu tiên xảy ra vụ va chạm nghiêm trọng như vậy và đã triệu tập đại sứ Nga tại Mỹ, Anatoly Antonov, để nêu thông điệp phản đối. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga phủ nhận việc tiêm kích nước này đánh chặn máy bay không người lái của Mỹ. Phía Moscow nói rằng máy bay chiến đấu của họ không tiếp xúc với UAV đã rơi xuống Biển Đen của Washington. Thay vào đó, Nga cho rằng UAV Mỹ rơi vì quá cơ động, theo TASS đưa tin hôm 14 tháng 3. Theo Bộ Quốc phòng Nga, UAV MQ-9 của Mỹ đã xuất hiện gần bán đảo Crimea theo hướng tiến về biên giới Nga. Điều này vi phạm ranh giới của không phận đang được thiết lập tạm thời theo tiêu chuẩn quốc tế do chiến dịch quân sự đặc biệt. Moscow cho rằng sau khi bị bẻ lái đột ngột, UAV của Mỹ bị mất kiểm soát, mất độ cao và va chạm với mặt nước. Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh các tiêm kích của Moscow không sử dụng vũ khí trên khoang, không tiếp xúc với khí tài của Mỹ và đã trở về sân bay an toàn. Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov đã nói rằng UAV của Mỹ không có việc gì để lảng vảng gần biên giới Nga. Phát biểu với báo giới sau cuộc tham vấn tại Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ do vụ va chạm, ông Antonov nói rằng điều quan trọng nhất là máy bay và tàu Mỹ không có nghĩa vụ gì ở gần biên giới đất nước chúng tôi. Hãy tưởng tượng xem điều gì sẽ xảy ra nếu máy bay hoặc thiết bị bay không người lái hoạt động gần New York hoặc San Francisco. Khi đó, phản ứng của giới truyền thông Mỹ và Lầu Năm Góc sẽ thế nào? Nhà ngoại giao nói thêm rằng MQ-9 là máy bay không người lái chiến đấu đa năng, có thể mang theo 1.700 kg chất nổ.
Chiếc vừa rơi xuống biển đen có thể mang theo một số quả bom. Đại sứ Anatoly Antonov khẳng định nhiệm vụ trinh sát của UAV Mỹ trên biển đen là một hành động khiêu khích. Washington khiêu khích để Moscow phản ứng, từ đó tạo cớ để họ cáo buộc quân đội Nga hành động không chuyên nghiệp, nhà ngoại giao chỉ trích. Đại sứ Nga nhấn mạnh Moscow không tìm cách đối đầu và đang cố gắng hợp tác thực chất với Washington vì lợi ích của người dân hai nước. Nói về cuộc chiến với nước láng giềng Ukraine, hôm 14 tháng 3, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhấn mạnh rằng Moscow đang đấu tranh cho những gì thuộc về nước Nga. Thông điệp trên được ông đưa ra trong cuộc trao đổi với các nhân viên tại nhà máy hàng không Ulan-Ude và được TASS đăng tải cùng ngày. Cụ thể, ông chủ Điện Kremlin đã nhấn mạnh cuộc chiến ở Ukraine là cuộc đấu tranh cho người dân đang sống ở trong vùng lãnh thổ này. Nga là một quốc gia đa sắc tộc, đó là thế giới Nga. Tôi đã gặp một số người nói tiếng Nga ở Ukraine. Họ không khác gì chúng ta cả. Họ cũng là một phần của chúng ta. Sao có thể bỏ được? Nhà lãnh đạo cũng nhấn mạnh rằng Nga đã dành 8 năm để cố gắng giải quyết vấn đề Donbass một cách hòa bình, nhưng đổi lại, nước này đã bị lừa gạt nhiều lần. Chúng ta đã dành 8 năm để thuyết phục những người được gọi là đối tác của mình giải quyết vấn đề Donbass một cách hòa bình. Tuy nhiên, hóa ra họ đã lừa dối chúng ta. Họ không ngại công khai điều đó, ông Putin gay gắt. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh rằng không giống như phương Tây, Nga chiến đấu không phải là vì vị trí địa chính trị, mà vì sự tồn tại của nhà nước mình. Từ đó, tạo điều kiện cho sự phát triển của đất nước và tương lai thế hệ mai sau. Ông chủ Điện Kremlin nói rằng nhiệm vụ duy nhất của kẻ thù là xé nát nhà nước Nga. Ở từ địa Bakhmut, CNN dẫn lời một binh sĩ Ukraine cho biết cường độ pháo kích trong khu vực đang gia tăng. Bộ binh Nga không thể vượt qua các thành trì của Kyiv. Yuri Srytyuk, lính thuộc lữ đoàn tấn công số 5 của lực lượng vũ trang Ukraine nói, ở vùng ngoại ô phía nam của Bakhmut, Ivanivsky, cường độ giao tranh đã tăng lên đáng kể trong những ngày gần đây. Kẻ thù đang cố gắng tiếp cận và chia cắt tuyến đường quan trọng. Tuy nhiên, mỗi khi Nga tấn công, chúng tôi lại phản công mạnh mẽ. Sau đó, họ bắt đầu sử dụng nhiều pháo binh, hệ thống pháo phản lực phóng loạt, tiêm kích. Không quân Nga hoạt động suốt ngày đêm. Thật không may, các cuộc giao tranh đã khá gần đến lối vào Bakhmut. Kẻ thù đang cố gắng tấn công từ hướng Ivanivsky nhưng không thành công. Chúng tôi liên tục đẩy lùi bằng các cuộc phản công. Kẻ thù đang cố gắng cắt đứt tuyến đường Kostiantynivka đến Bakhmut bằng bất cứ giá nào để bao vây Bakhmut, ông nói. Lính Srytyuk nói thêm rằng bộ binh Nga không thể vượt qua các thành trì của Ukraine. Chỉ huy đơn vị biệt kích Akhmat, phó tư lệnh quân đoàn 2 thuộc lực lượng nhân quân Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, Abdi Alaudinov ước tính rằng Ukraine có thể đã điều động 7.000 đến 10.000 quân đến mặt trận Bakhmut để củng cố các phòng tuyến. Phát biểu trên kênh truyền hình Rossiya One hôm 14 tháng 3, ông Alaudinov nói rằng lực lượng Ukraine vừa được huy động đã ồ ạt đổ vào chiến trường Bakhmut. Khoảng 7.000 đến 10.000 lính đã được triển khai thêm để củng cố các phòng tuyến, trong khi vẫn có hàng trăm quân của nước này bị tử thương. Ông Abdi Alaudinov nói thêm rằng Bakhmut đang bị lực lượng Nga phong tỏa hoàn toàn, chỉ có một khu vực để Ukraine di chuyển, nhưng nơi này cũng nằm trọn trong tầm kiểm soát của Moscow. Ukraine đang nỗ lực phá thế gọng kìm. 3 đơn vị đã được triển khai tiến hành nỗ lực này nhưng đã thất bại, vị chỉ huy nói thêm. Liên quan đến vụ nổ đường ống Nord Stream, theo Al Jazeera, Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 14 tháng 3 đã nói rằng phản ứng của Đức đối với vụ phá hoại cho thấy nước này vẫn bị chiếm đóng và không thể hành động độc lập sau nhiều thế kỷ đầu hàng vào cuối Thế chiến thứ hai. Thông điệp trên được ông chủ Điện Kremlin đưa ra khi các nước phương Tây, bao gồm cả Đức, đã phản ứng thận trọng trước các cuộc điều tra về vụ nổ đường ống dẫn khí đốt Nord Stream của Nga vào năm ngoái. Tất cả đều tin rằng đây là một hành động phá hoại có chủ ý, nhưng từ chối tiết lộ bên nào đứng sau vụ việc. Vấn đề là các chính trị gia châu Âu đã công khai nói rằng sau Thế chiến thứ hai, Đức chưa bao giờ là một quốc gia có chủ quyền hoàn toàn. Các hãng thông tấn Nga dẫn lời ông Putin nói với kênh truyền hình nhà nước Rossiya One. Liên Xô có thể đã đến Đức và kiểm soát nước này, nhưng sau đó rời đi. Còn Mỹ thì khác, họ vẫn đang tiếp tục chiếm đóng nước Đức, nhà lãnh đạo bình luận. Diễn biến khác tại khu vực châu Âu. Mới đây, Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson vừa xác nhận khả năng Phần Lan sẽ gia nhập Liên minh quân sự NATO trước Thụy Điển, Reuters ngày 14 tháng 3 đưa tin. Cụ thể, khi phát biểu cùng trưởng đoàn đàm phán của Thụy Điển, Oscar Stenström,
Thủ tướng Kristersson không loại trừ khả năng Phần Lan và Thụy Điển sẽ được phê chuẩn gia nhập NATO vào những thời điểm khác nhau. Thủ tướng Kristersson cho biết thời gian qua, Thổ Nhĩ Kỳ cho biết sẵn sàng ủng hộ Phần Lan hơn so với Thụy Điển. Do đó, triển vọng của Phần Lan đang trở nên rõ ràng hơn. Mặc dù vậy, vấn đề không phải là Thụy Điển có thể trở thành thành viên của NATO hay không. Vấn đề chính xác ở đây là khi nào Thụy Điển có thể gia nhập NATO, Thủ tướng Kristersson nhận định. Được biết, Thụy Điển và Phần Lan đã nộp đơn xin gia nhập NATO vào năm ngoái, nhưng vấp phải sự phản đối từ Thổ Nhĩ Kỳ khi Ankara cho rằng Thụy Điển và Phần Lan đang chứa chấp các lực lượng được xem là thuộc nhóm cực đoan. Tuy vậy, quy trình đàm phán về tiến trình gia nhập NATO của Thụy Điển và Phần Lan đã được nối lại vào tuần trước. Liên quan đến thỏa thuận quân sự gần đây giữa ba quốc gia Mỹ, Anh và Úc, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng phương Tây đang mạo hiểm tạo ra thế đối đầu trong dài hạn bằng cách lập các liên minh như AUKUS và triển khai các cơ sở quân sự của NATO ở khu vực châu Á. Hãng thông tấn TASS cho hay, khi phát biểu tại hội nghị khai mạc phong trào ái quốc của Nga hôm 14 tháng 3, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết trước đây, ông không nghĩ các quốc gia châu Á lại hoan nghênh động thái này, nhưng giờ đây, Nga đang thấy các quốc gia châu Á song hành cùng phương Tây. Ngoại trưởng Lavrov khẳng định, Nga không cố gắng ngăn cản bất kỳ ai theo đuổi lợi ích hợp pháp, nhưng với lập luận thế giới phải chịu ơn hay phát biểu châu Á là lãnh thổ mà phương Tây cần kiểm soát, thì liệu sẽ có công lý hay không? Bởi vậy, công dân Nga và tất cả những ai đang sinh sống trên địa cầu không cần phải nghe theo các luận điểm này, Ngoại trưởng Lavrov nhấn mạnh. NSK đưa tin hôm 15 tháng 3, Ngoại trưởng Anh James Cleverly cho biết, London sẽ tăng cường quan hệ đối tác với Nhật Bản và các quốc gia khác để đảm bảo an ninh cho khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đồng thời thúc đẩy trao đổi nhiều hơn với Trung Quốc. Khéo léo mô tả Trung Quốc là một người chơi có ảnh hưởng trên trường thế giới, ông James Cleverly nói rằng quan hệ giữa Anh và Trung Quốc cũng như các phản ứng của London đối với hành động của Bắc Kinh cần được điều chỉnh một cách cẩn thận. Ông cho biết Anh đặt mục tiêu hợp tác với Trung Quốc trong các lĩnh vực có lợi như biến đổi khí hậu. Dù vậy, London cũng sẽ cố gắng thuyết phục Bắc Kinh thay đổi hành vi trong các vấn đề khác, bao gồm hoạt động hàng hải ở Biển Đông. Đề cập đến quan hệ đối tác AUKUS, khuôn khổ hợp tác ba bên giữa Hoa Kỳ, Anh và Úc, ông Cleverly nhấn mạnh rằng AUKUS đặt mục tiêu tăng cường an ninh và ổn định trên toàn bộ khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Vương quốc Anh sẽ tiếp tục tập trung vào điều đó trong nhiều thập kỷ tới, xây dựng mối quan hệ bền chặt với bạn bè trong khu vực, bao gồm cả Úc và Nhật Bản. Về vai trò quốc tế của Nhật Bản, ông Cleverly cho biết London sẽ ủng hộ nỗ lực của Tokyo trở thành thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ông cho biết Anh muốn thấy Nhật Bản có tiếng nói mạnh mẽ và tích cực hơn nữa trên trường thế giới. Ở diễn biến khác, tại Pakistan, một số người bị thương và một đám cháy bùng phát bên ngoài dinh thự của cựu Thủ tướng Imran Khan hôm 14 tháng 3 khi những người ủng hộ ông đụng độ với cảnh sát địa phương. Reuters cho hay các cuộc đụng độ tương tự giữa các thành viên thuộc đảng PTI của cựu Thủ tướng Imran Khan và cảnh sát đã khởi phát từ tuần trước. Theo hình ảnh được đăng tải, cảnh sát đang trấn áp những người biểu tình bằng dùi cùi tại khu vực xung quanh dinh thự cựu Thủ tướng Imran Khan. Trước đó, Bộ trưởng Nội vụ Pakistan Rana Sanaullah tuyên bố cựu Thủ tướng Imran Khan sẽ bị bắt với cáo buộc chuyển nhượng trái phép quà tặng nhà nước trong thời gian nắm quyền từ năm 2018 đến năm 2022. Được biết, sau khi bị lật đổ trong một cuộc bỏ phiếu ở Quốc hội đầu năm trước, ông Imran Khan đã yêu cầu tiến hành bầu cử sớm trong bối cảnh các cuộc biểu tình lan rộng khắp đất nước. Tuy nhiên, Thủ tướng đương nhiệm Shehbaz Sharif bác bỏ yêu cầu và khẳng định Pakistan sẽ tổ chức bầu cử như dự kiến vào cuối năm nay. Ở Israel hôm 14 tháng 3, những người biểu tình đã dùng các đường ống và dây xích để gắn kết với nhau, tạo thành rào cản, chặn tuyến đường trước văn phòng Thủ tướng và khu vực văn phòng chính phủ. Họ nêu thông điệp phản đối những thay đổi tư pháp do chính phủ của Thủ tướng Benjamin Netanyahu thúc đẩy. Ông Oded Ellis, người đã nghĩ ra cách tạo rào chắn biểu tình đặc biệt nói trên chia sẻ, chúng tôi muốn chống lại chính phủ hiện tại vì không chấp nhận chế độ độc tài. Thủ tướng Netanyahu là một lãnh đạo thuộc phe bảo thủ. Ông đã bắt đầu nhiệm kỳ thứ 6 vào tháng 12 năm ngoái. Nói về kế hoạch giảm quyền lực của tòa án tối cao, ông kiên định cho rằng đó là cách hiệu quả để khôi phục sự cân bằng giữa các nhánh của chính phủ. Phe đối lập lo ngại ông Netanyahu đang hạ thấp quyền lực tư pháp khi ông này đang bị điều tra về cáo buộc tham nhũng. Các cuộc thăm dò dư luận cho thấy kế hoạch cải cách không được lòng phần lớn người Israel. Biểu tình đã diễn ra trong nhiều tuần, đã xuất hiện các cuộc đụng độ bạo lực giữa cảnh sát và người biểu tình. Dù chưa thành luật, nhưng những kế hoạch cải cách đã ảnh hưởng đến đồng tiền shekel của Israel. Một số đồng minh phương Tây lo ngại nền dân chủ của Israel sẽ bị ảnh hưởng.
rác chất đống trên đường phố Paris vào thứ Hai ngày 13 tháng 3 khi các công nhân tiếp tục đình công để phản đối kế hoạch cải cách lương hưu của Tổng thống Emmanuel Macron. Ông Macron đã từ chối gặp đại diện các công đoàn và nhất quyết thúc đẩy thông qua dự luật tăng tuổi nghỉ hưu từ 62 lên 64 tuổi. Gần như mọi con đường ở Paris đều bị ảnh hưởng bởi cuộc đình công phản đối kế hoạch của chính quyền ông Macron. Khắp nơi đầy những thùng rác, một số chắn ngang lối đi trên vỉa hè. Bất chấp thời tiết lạnh và ẩm ướt, mùi rác chất đống đang ảnh hưởng không nhỏ tới người dân địa phương. Một số khu dân cư có thể thuê công nhân tư nhân thu dọn tất cả những thứ này, trong khi nhiều khu vực khác lại không được may mắn như vậy và chỉ biết chịu đựng. Một người dân địa phương tên Caroline Venger nói với Reuters, theo tòa thị chính Paris, trong ngày thứ Bảy diễn ra cuộc đình công của các công nhân vệ sinh, ước tính khoảng 5.400 tấn rác vẫn chưa được thu dọn trên đường phố thủ đô. Các hiệp hội thu gom rác cũng không ấn định ngày nối lại dịch vụ này. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 14 tháng 3, Cơ quan Quản lý Thiên tai của Malawi cho biết bão nhiệt đới Freddy, một trong những cơn bão mạnh nhất từng đổ bộ vào Nam bán cầu, đã khiến 190 người ở Malawi thiệt mạng sau khi xé toạc miền Nam châu Phi lần thứ hai trong vòng 1 tháng. Trung tâm thương mại Blantyre là nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Lũ lụt nghiêm trọng và mưa lớn đã phá hỏng cầu và đường, cản trở các hoạt động cứu trợ. Tính đến hôm 14 tháng 3, số người thiệt mạng ở Malawi đã tăng lên 190. Được biết, thiên tai xảy đến giữa lúc Malawi tiếp tục chiến đấu với đợt bùng phát dịch tả nguy hiểm nhất trong lịch sử. Các cơ quan của Liên Hợp Quốc đã cảnh báo tình hình có thể trở nên tồi tệ hơn. Freddy cũng gây ra cảnh hủy diệt ở Mozambique sau khi đổ bộ lần thứ hai vào cuối tuần qua. Trong khi đó, vùng Đông Bắc nước Mỹ đang khẩn trương chuẩn bị đón bão tuyết, được dự báo càn quét từ đêm 13 tháng 3 đến sáng ngày 15 tháng 3 theo giờ địa phương. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia cho biết, cơn bão có thể khiến tuyết rơi dày 40cm và gió thổi mạnh 72 km/h. Khu vực bị ảnh hưởng từ bang Pennsylvania đến bang Maine. Do tuyết rơi dày, các đường dây điện và cây cối có nguy cơ ngã đổ. Giao thông cũng trở nên nguy hiểm hơn vì đường trơn trượt, tầm nhìn hạn chế. Thống đốc New York, bà Kathy Hochul đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp kể từ 8 giờ tối thứ Hai ngày 13 tháng 3. Cơn bão này có thể gây chết người, bà nói trong một cuộc họp báo ở Latham, một ngôi làng thuộc hạt Albany, New York. Đây sẽ là một cơn bão nguy hiểm. Người dân xin hãy tránh ra đường vì sự an toàn của chính bạn. Hãy ở yên trong nhà, bà Hochul kêu gọi. Thống đốc cho biết thêm, đợt tuyết lần này sẽ dày hơn 50% so với bình thường. Trọng lượng chính là một vấn đề, các khối tuyết sẽ rơi xuống như những viên gạch, khiến nhiều khu vực có nguy cơ mất điện diện rộng. Bà Hochul khuyến nghị người dân chủ động ứng phó với nguy cơ bị mất điện, đồng thời hạn chế di chuyển cho đến sáng thứ Tư ngày 15 tháng 3. Trong vụ đắm tàu mới ở Địa Trung Hải, 17 người di cư đã được lực lượng chức năng Ý đưa vào bờ trong ngày 13 tháng 3, giữa lúc Rome phải đối mặt với những lời chỉ trích về cách ứng phó với khủng hoảng di cư. Hãng tin ANSA của Ý đưa tin, 17 người sống sót sau vụ đắm tàu, tất cả đều đến từ bang Bangladesh, đã được đưa tới thị trấn Pozzallo ở vùng Sicilia. Theo Tuần Duyên Ý, 30 người khác e rằng đã thiệt mạng sau khi thuyền chở họ từ Libya đã bị chìm do thời tiết xấu vào hôm 12 tháng 3. Thảm kịch này xảy ra sau vụ đắm tàu gây chấn động vào hôm 26 tháng 2 ở gần vùng Calabria, phía Nam Ý, khiến ít nhất 79 người thiệt mạng. Alarm Phone, một tổ chức từ thiện chuyên nhận cuộc gọi từ các tàu di cư gặp nạn, đã đổ lỗi cho chính phủ Ý góp phần vào bi kịch. Tổ chức này cáo buộc giới chức Ý không triển khai lực lượng tuần duyên đến cứu nạn sớm hơn, dù đã nhận được cảnh báo về nguy cơ thuyền chìm vào hôm thứ Bảy, ngày 11 tháng 3. Tuần Duyên Ý cho biết, vụ lật úp xảy ra bên ngoài khu vực tìm kiếm và cứu hộ Ý SAA của cơ quan này, và Bộ trưởng Ngoại giao Antonio Tajani cho biết Rome đang làm tất cả những gì có thể để tránh đắm tàu. Reuters đưa tin hôm 14 tháng 3, kết quả một cuộc khảo sát toàn cầu hàng năm do một nhà máy sản xuất máy lọc không khí Thụy Sĩ IQE thực hiện cho thấy thành phố Lahore ở Pakistan đã trở thành thành phố có chất lượng không khí tồi tệ nhất thế giới vào năm 2022. Báo cáo được IQE công bố hôm 14 tháng 3 cũng cho biết Cộng hòa Chad ở miền Trung châu Phi đã thay thế Bangladesh trở thành quốc gia có chất lượng không khí ô nhiễm nhất vào năm ngoái. IQE đo chất lượng không khí dựa trên nồng độ các hạt gây hại cho phổi có trong không khí, được gọi là PM2.5. Khảo sát hàng năm của tổ chức này đã được nhiều nhà nghiên cứu và tổ chức chính phủ trích dẫn. Chất lượng không khí của Lahore đã trở nên tồi tệ hơn, từ mức 86,5 microgram
PM2,5 vào năm 2021 lên 97,4 microgram hạt PM2,5 trên 1 mét khối, khiến thành phố này trở thành thành phố ô nhiễm nhất toàn cầu. Hồ Tàn là thành phố duy nhất của Trung Quốc nằm trong top 20 thành phố ô nhiễm nhất thế giới với mức PM2.5 là 94,3. Con số này đã cải thiện hơn so với mức 101,5 vào năm 2021. Hai thành phố tiếp theo nằm trong bảng xếp hạng của Ấn Độ là Bhiwadi nằm ở ngoại ô New Delhi với mức độ ô nhiễm là 92,7. Theo sát phía sau là thủ đô New Delhi với mức PM2.5 là 92,6. Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khuyến nghị nồng độ PM2.5 tối đa được cho phép có trong không khí để không ảnh hưởng tới sức khỏe là 5 microgram trên 1 mét khối. Báo cáo chỉ ra Ấn Độ và Pakistan có chất lượng không khí tồi tệ nhất ở khu vực Trung và Nam Á, nơi có gần 60% dân số sống ở những khu vực có nồng độ hạt PM2.5 cao hơn ít nhất 7 lần so với mức khuyến nghị của WHO. Tài liệu cũng chỉ ra, cứ 10 người trên toàn cầu thì có một người đang sống ở khu vực ô nhiễm không khí, gây ra mối đe dọa sức khỏe. Chỉ số trên được thu nhập từ hơn 30.000 máy theo dõi chất lượng không khí tại hơn 7.300 địa điểm ở 131 quốc gia, vùng lãnh thổ và khu vực. Reuters cho hay các cổ phiếu nhạy cảm với lãi suất thuộc ngành bất động sản và công nghệ đã giúp thị trường chứng khoán châu Âu mở rộng hướng tăng hôm 14 tháng 3 sau khi giảm liên tiếp 3 ngày bởi thông tin tiêu cực về ngân hàng Silicon Valley. Chỉ số stock tăng 0,1% sau khi đỏ lửa 2,4% vào hôm trước, đánh dấu phiên giao dịch tệ nhất trong vòng một năm qua. Xét riêng từng nhóm, các cổ phiếu ngành bất động sản và công nghệ lần lượt tăng 1,1% và 0,4% khi nhà đầu tư mạnh tay mua vào những cổ phiếu có thể hưởng lợi nếu lãi suất duy trì ở mức thấp. Vào lúc này, lãi suất trái phiếu châu Âu tiếp tục giảm khi các nhà đầu tư dự đoán Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB sẽ không quyết liệt thực hiện chính sách thắt chặt tiền tệ. Vào tuần trước, các nhà giao dịch đã dự đoán ECB có thể tăng lãi suất thêm 50 điểm cơ bản trong cuộc họp vào ngày 16 tháng 3. Tuy nhiên, kết quả khảo sát gần đây cho thấy các nhà đầu tư cho rằng ECB có thể chỉ điều chỉnh lãi suất thêm 25 điểm trong cuộc họp sắp tới. Đối với ngành ngân hàng, chỉ số cổ phiếu nhóm này giảm 0,6% sau khi báo cáo hôm 13 tháng 3 cho thấy các ngân hàng châu Âu đang gánh chịu những khoản thua lỗ lớn nhất trong vòng hơn một năm qua. Kể từ hôm nay ngày 15 tháng 3, Trung Quốc thông báo sẽ cho phép tất cả các loại thị thực khi nước này mở lại biên giới cho khách du lịch nước ngoài, lần đầu tiên sau 3 năm kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát, theo Reuters đưa tin. Phát biểu tại một cuộc họp báo ở Bắc Kinh, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết, Bắc Kinh sẽ tiếp tục thực hiện các bước đi tối ưu hóa để đảm bảo các chuyến đi an toàn và trật tự cho người dân cũng như người ngoại quốc, dựa trên việc đánh giá từng tình huống một cách khoa học. Bắc Kinh đã loại bỏ các biện pháp kiểm soát biên giới cuối cùng sau khi giới chức này tuyên bố đã thành công kiểm soát dịch Covid-19 vào tháng trước. Những đơn vị trong ngành du lịch Trung Quốc cho biết, trong thời gian ngắn, họ không mong đợi đón được lượng lớn du khách hoặc nền kinh tế được thúc đẩy đáng kể. Năm 2019, doanh thu du lịch quốc tế chỉ chiếm 0,9% tổng sản phẩm quốc nội của Trung Quốc. Những tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo.